Phosphonat lân hai chiều hoặc vôi nông nghiệp có quản lý được tuyến trùng hay không? Đây là câu hỏi của rất nhiều bạn hỏi mình trong quá trình làm vườn. Xin chào mọi người, hôm nay mình chia sẻ mọi người cách quản lý con tuyến trùng gây hại trên vườn cây nhà mình. Tuyến trùng là một đối tượng gây hại rất phổ biến mà mình cần phải quản lý ngay từ đầu. Và nếu trong quá trình trồng mà mình không quản lý chặt chẽ cái đối tượng gây hại này thì cây của mình sẽ bị héo xanh, héo rũ, chết nhanh, chết chậm, vàng lá. Và đây là cái vườn dưa đang bị tuyến trùng tấn công rất là dữ dội, làm cho cây dưa chết hàng loạt. Và đây cũng là cái vụ dưa cuối cùng mình trồng trên vườn sân thượng trước khi mình về miền Tây làm vườn. Cái vụ dưa này mình trồng thất bại, nguyên nhân là do mình không có quản lý con tuyến trùng. Mình đã trồng thành công rất nhiều vụ dưa rồi chứ không phải đây là vụ dưa đầu tiên đâu mọi người. Nhưng do mình không quản lý con tuyến trùng nên cái vườn nó mới ra nông nổi như vậy. Trồng cây dưa thì mình phải chăm cho đúng kỹ thuật, nó rất khó chứ không phải dễ đâu mọi người, nó bị đủ thứ vấn đề hết á. Nào là xì mũ, héo xanh, chết nhanh, chết chậm, vi khuẩn, nấm bệnh. Mọi người hỏi mình á, là khi mình xử lý đất và mình tưới nước vôi vào trong đất á, thì nó có diệt được con tuyến trùng hay là không? Vôi thì chủ yếu là mình rắc vào trong đất để cho nó diệt cái nấm bệnh trong đất và nó nâng cái độ pH trong đất lên. Và khi mình rắc vôi vào trong đất á, thì nó cũng có tác động đến con tuyến trùng. Vì con tuyến trùng á, thì nó thích cái môi trường đất hơi chua một chút. Đất bị chua là đất phèn á mọi người. Khi mọi người rắc vôi vào trong cái nền đất bị phèn á, thì nó làm cho cái độ chua trong đất được giảm xuống. pH mà tăng lên được khoảng 6-7 thì độ chua sẽ giảm xuống và mật độ tuyến trùng cũng sẽ giảm. Như vậy thì vôi nông nghiệp nó chỉ có khả năng làm ức chế cái sự xâm nhập của tuyến trùng chứ nó không có tác dụng diệt tuyến trùng nha mọi người. Ai theo dõi mình lâu rồi thì cũng biết là mình rất yêu vườn yêu cây. Mình chưa giờ để cái vườn mình ra nông nổi như vậy. Và trước khi về đây thì mình cũng gặp một số vấn đề mà không thể chăm sóc vườn cây được. Rồi giờ mình sẽ nêu ra cái nguyên nhân nào mà con tuyến trùng nó có xuất hiện trong vườn nhà mình. Và mình đưa ra cái hướng giải quyết cũng như là cách quản lý con tuyến trùng sao cho nó hiệu quả trên vườn cây nhà mình nha. Bây giờ thì mình sẽ nhổ cây dưa này lên để cho mọi người xem coi cái bộ rễ mà đã bị tuyến trùng thì biểu hiện nó sẽ như thế nào. Tuyến trùng nó là một sinh vật rất nhỏ, nhỏ đến mức mà mắt thường mình không thể nhìn thấy nó được. Cho nên khi mình quan sát trực tiếp thì mình không thể nào thấy được như là con sâu hay là con rầy rệp. Đây là cây dưa lưới mình vừa nhổ lên nè, mọi người thấy cái bộ rễ nó đã bị u cục. Khi cái rễ đã u cục lên dày rồi là con tuyến trùng nó đã xâm nhập vào bên trong phần rễ rồi. Và sau khi nó đã xâm nhập vào bên trong phần rễ được rồi thì nó sẽ đẻ trứng và cư trú ở đó. Mọi người làm vườn thì mình để ý, khi mình trồng cây, mình chăm cây thì mình thấy cây nào nó còi cọc chậm lớn, nó bị vàng lá và nó phát triển chậm hơn so với những cây cùng lứa. Thì cái dấu hiệu đầu tiên mà mình cần để ý là khi xuất hiện của các nốt sần hoặc ô bú trên rễ. Đây là cái biểu hiện đặc trưng khi cây bị tuyến trùng. Và khi cây đã bị tuyến trùng rồi thì gần như là nó mất cái khả năng hút nước và dinh dưỡng từ trong đất. Những cái cây mà đã bị tuyến trùng rồi thì cái bộ rễ nó kém phát triển và ít rễ con. Và khi con tuyến trùng nó đã xâm nhập và phá hủy cái mô rễ rồi thì rễ chính nó sẽ bị teo lại và rễ phụ sẽ không mọc được. Và nếu như mình không can thiệp kịp thì dần dần cái hệ rễ nó sẽ bị suy giảm nghiêm trọng. Và khi cái bộ rễ nó đã bị tuyến trùng xâm nhập rồi, cái bộ rễ nó suy yếu rồi thì nó không thể hút dinh dưỡng lên nuôi lá. Và nó cũng sẽ làm cho toàn bộ sinh trưởng phía trên cũng sẽ bị suy yếu theo. Khi con tuyến trùng mới xâm nhập thì cây sẽ còi cọc chậm lớn nè, dần dần sẽ bị vàng lá. Và nếu nặng quá thì cây sẽ bị héo xanh, héo rũ và chết luôn. Trong đất thì lúc nào cũng có tuyến trùng. Theo thống kê cho thấy thì có 85% tuyến trùng trong đất là vô hại. Chỉ có 15% tuyến trùng trong đất là có hại thôi. Hiện nay thì trên thị trường cũng có rất nhiều sản phẩm để quản lý con tuyến trùng. Với những cái vườn mà bị tuyến trùng nó gây hại nặng rồi thì mọi người sẽ dùng thuốc. Và dùng thuốc nào cho an toàn và hiệu quả thì chút xíu nữa mình chia sẻ sau. Còn với những cái vườn nào mà chưa bị tuyến trùng gây hại trên cây hoặc là mới bị ít thôi đó thì mọi người có thể dùng Phosphonat hay còn gọi là lân hai chiều. Rồi ngoài ra thì mọi người có thể dùng nấm Trichoderma để phòng nấm bệnh và phòng luôn tuyến trùng trong đất. Tuyến trùng thì nó xuất hiện quanh năm nhưng nó thường gây hại nặng nhất vào mùa mưa. Mùa mưa thì cái độ ẩm nó tăng cao, nó tạo điều kiện thuận lợi cho vi khuẩn nấm bệnh cũng như là tuyến trùng phát triển. Cho nên vào mùa mưa thì mọi người phải chủ động phòng con tuyến trùng này thường xuyên hơn. Đừng có để cây nó đã bị tuyến trùng rồi mình chữa nó sẽ khó khăn nha mọi người. Thời gian gần đây thì mọi người có hỏi rất nhiều về cái Phosphonat, cái lân hai chiều mọi người để quản lý tuyến trùng trong đất. Cái sản phẩm này thì mình có dùng rồi, đúng là nó có tác dụng với con tuyến trùng.
Thường thì phosphonates này mình sẽ sử dụng trong các trường hợp nứt thân xì mủ nè, thối lỡ cổ rễ, cây chết nhanh, chết chậm, vàng lá. Ưu điểm của cái lân hai chiều này là nó không bị kháng thuốc, và lân hai chiều thì nó đi theo 3 cơ chế. Một là nó sẽ can thiệp trực tiếp vào quá trình sinh trưởng tổng hợp dinh dưỡng của nấm. Hai là nó kích kháng cho cây trồng, nó làm cho cây trồng tự sinh sản ra một kháng sinh tự nhiên. Thứ ba là nó bó cứng các bào tử nấm lại, nó không cho những cái bào tử này nở ra và phát triển. Và khi mình dùng lân hai chiều thì nó ít độc hại với môi trường và con người. Mình có thể sử dụng lân hai chiều tương đối an toàn cho các vườn rau sạch. Tại sao người ta gọi là lân hai chiều? Vì lân hai chiều nó có khả năng hấp thụ và di chuyển. Khi mình phun lên lá thì nó có thể hấp thụ xuống dưới rễ, và khi mình tưới xuống dưới rễ thì nó sẽ hấp thụ lên trên lá. Lân hai chiều thì nó có khả năng phòng bệnh và trị bệnh vì nó có cả 3 cơ chế và nó không kháng thuốc. Lân hai chiều thì ít độc hại và nó có khả năng là hấp thụ và di chuyển chậm, nó làm cho cây tạo ra được kháng sinh tự nhiên. Ngoài tuyến trùng ra thì lân hai chiều còn có tác dụng làm cho nấm không phát triển được. Đó là những cái ưu điểm của lân hai chiều khi mình dùng cho vườn. Tuy nhiên thì lân hai chiều cũng có rất nhiều nhược điểm. Khi người ta bán cái chai phosphonates này thì người ta không có nói cho mọi người nghe những cái nhược điểm ở trên cái sản phẩm này. Thì trong video này mình biết gì thì mình chia sẻ đó nha mọi người. Thời gian gần đây thì mọi người có nghe nói rất nhiều về cái chất cadimi. Cadimi nó là một cái kim loại nặng, nó gây hại cho sức khỏe con người. Mà cadimi này thường nó sẽ có trong phân lân. Cadimi trong vỏ trái đất gần như chỗ nào nó cũng có, nhưng mà tập trung nhiều nhất là ở quặng phosphat. Quặng phosphat là nguyên liệu thô chính để sản xuất ra phân lân. Theo Tổ chức Y tế Thế giới thì cadimi được xếp vào nhóm chất gây ung thư hàng đầu, rất nguy hiểm và là mối đe dọa cho sức khỏe con người. Và trong cái phân lân hai chiều mà nó kém chất lượng thì nó sẽ có chất cadimi. Rồi ngoài ra phân lân hai chiều mà nó kém chất lượng thì nó không có chứa phosphonates. Phosphonates mà nó không đủ mạnh thì nó sẽ không có tác dụng xử lý nấm bệnh và vi khuẩn. Thêm một cái nhược điểm nữa là phân lân nó hấp thu chậm, nó cần một cái thời gian khoảng 15 đến 20 ngày để tổng hợp được các kháng sinh tự nhiên. Và theo kinh nghiệm của mình, phân lân hai chiều này sẽ phù hợp với những vườn cần phòng tuyến trùng và những vườn mới bị tuyến trùng ít thôi. Rồi với những cái vườn mà tuyến trùng nó gây hại hơi bị nặng rồi đó thì mình khuyên mọi người nên dùng thuốc để cho nó chặn đứng bệnh nhanh. Và cái thuốc để đặc trị tuyến trùng thì mọi người cũng nên chọn thuốc tốt để dùng cho vườn nhà mình. Thường thì mình sẽ dùng thuốc Velum của công ty Bayer. Thuốc của hãng này thì có giá khá là cao. Một chai Velum trị tuyến trùng có dung tích là 150ml có giá là 280.000. Có chỗ bán 300.000 và có chỗ bán tới 340-350.000 một chai. Cái giá cho một chai thuốc 100ml như vậy là quá cao, mình mua mình cũng ngán luôn. Và khi mình tìm hiểu thì mình thấy cái thuốc Velum của hãng Bayer này nó có rất là nhiều ưu điểm vượt trội. Nó bảo vệ cho người dùng thuốc, an toàn với môi trường vật nuôi. Đặc biệt là khi mình tưới xuống đất, nó chỉ diệt mỗi con tuyến trùng có hại thôi. Tuyến trùng có lợi, vi sinh vật trong đất và trùng đất thì không bị ảnh hưởng gì hết. Còn đa số các cái loại thuốc tuyến trùng trên thị trường mình tưới xuống đất là con gì cũng chết hết nha mọi người. Tùy theo cái túi tiền của mỗi người mà mọi người hãy chọn cho mình một cái sản phẩm phù hợp. Ngoài cái sản phẩm Velum này ra thì còn rất nhiều sản phẩm khác trị tuyến trùng với giá mềm hơn. Và để dùng thuốc tuyến trùng hiệu quả nhất thì mọi người xem hướng dẫn trên bao bì nha. Có loại thì mình dùng trước khi mình trồng cây con vào, còn có loại thì mình dùng sau khi trồng cây con. Như cái thuốc Velum mình đang dùng thì mình sẽ tưới sau khi mình trồng cây con. Mình trồng được khoảng 1 tuần rồi, cây nó phát triển rồi, nó bắt đầu ra những cái rễ mới rồi đó. Thì lúc đó thì cái rễ mới, cái rễ non đó, nó sẽ làm hấp dẫn con tuyến trùng. Thì lúc đó mình sẽ tưới thuốc tuyến trùng để phòng ngay từ đầu nha mọi người. Đầu mùa mưa là cái thời điểm con tuyến trùng nó xuất hiện và nó gây hại mạnh nhất. Cho nên đầu mùa mưa mình cũng phải tưới thuốc tuyến trùng thêm một lần nữa. Rồi sau khi mình xử lý thuốc đi diệt con tuyến trùng xong rồi thì mình phải chăm sao cho cây phát triển và đi đọt trở lại. Để cho cây nó phát triển tốt và đi đọt trở lại thì mình phải bón phân. Mà hệ rễ của mình nó đang suy như vậy thì nó không thể nào hấp thụ phân được. Cho nên mình phải kích rễ. Khi vườn mình bị tuyến trùng, mọi người dùng vôi để rắc vào trong đất để làm cho cái độ pH trong đất nó nâng cao lên, để cho cái tuyến trùng nó giảm mật độ xuống Thì sau khi mọi người rắc vôi xong, hoặc là mọi người dùng phosphonates lân hai chiều, hoặc là mọi người dùng thuốc thì sau khi mình dùng xong rồi, đã diệt được tuyến trùng rồi, hoặc là đã giảm được cái mật độ tuyến trùng xuống rồi, thì mình phải kích rễ để cho cây ra nhiều rễ mới. Sau khi cây nó đã ra rễ khỏe rồi, nó đã hút dinh dưỡng được rồi, thì mình sẽ bón phân trở lại như bình thường, thì cây mình sẽ đi đọt và phát triển lại như bình thường nha mọi người. Cách trồng các loại dưa từ đầu tới cuối như là dưa hấu, dưa lưới, dưa gang, dưa lê, dưa leo thì mình đã có rất nhiều video chia sẻ rồi. Bạn nào chưa xem được thì nói mình gửi video qua cho mọi người xem nha.
cách bón phân, cách cắt tỉa cành, cách bón phân sao cho cây nó ra hoa đồng loạt, ra nhiều trái thì mình cũng có chia sẻ đầy đủ hết trơn rồi. Rồi cái video phòng trừ tuyến trùng thì mình xin kết thúc tại đây. Trong quá trình làm nội dung có gì thiếu sót thì mong mọi người thông cảm bỏ qua, hoặc mọi người có thể nói cho mình biết dưới phần bình luận, mình sẽ khắc phục trong những video tới. Mình xin cảm ơn tất cả mọi người đã dành thời gian xem hết video. Hẹn gặp lại mọi người trong những video tiếp theo.